Xin chào các bạn, nói đến các loại vũ khí như súng, bom mìn hay lựu đạn thì ai cũng phải hết hồn bởi mức độ nguy hiểm của nó. Tuy nhiên thì cùng với những loại vũ khí có khả năng hủy diệt nhân loại, người ta cũng chế tạo những loại vũ khí không gây sát thương để phục vụ cho những mục đích nhất định. Mà quan trọng nhất là hạn chế số người bỏ mạng. Các bạn đã từng nghe đến súng bắn laser, xe dẹp loạn bằng vòi rồng, lựu đạn cao su hay sấm điện. Các loại vũ khí này chỉ có tác dụng vô hiệu hóa tội phạm trong thời gian ngắn mà không gây thương tích. Chúng chính là nỗi sợ hãi của nhiều đối tượng tội phạm. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ giới thiệu để các bạn hiểu rõ hơn về 10 vũ khí uy lực không gây sát thương nhưng ai cũng phải sợ. Hãy xem chúng ưu việt như thế nào nhé! 10 vũ khí uy lực không gây sát thương nhưng ai cũng sợ. 10. Súng laser fast. Đầu tiên trong danh sách hôm nay là một sản phẩm đến từ Bộ Quốc phòng của Mỹ, súng laser fast. Khi bạn xem Star Trek, bạn đã bao giờ ước có một khẩu súng bắn tia sáng ngoài đời thực chưa? Nếu có, thì giấc mơ đã thành hiện thực. Fast có khả năng phóng ánh sáng với cường độ cực lớn, nên dự kiến nó sẽ khiến các cuộc chiến sau này trở nên tồi tệ hơn. Các binh lính có thể khiến kẻ địch mù tạm thời bằng cách bắn tia laser không có tính sát thương vào đối thủ thông qua hệ thống ngắm bắn. Tia laser thật quá nguy hiểm nên người ta đã khiến Fast an toàn hơn với các tia sáng chỉ đủ vô hiệu hóa đối phương trong thời gian ngắn. Bằng cách phát ra sóng phá vỡ các dây thần kinh, vì thế nó còn được gọi là khẩu súng gây choáng hay súng sốc điện. Tính năng của khẩu súng giúp cho nó phù hợp với yêu cầu của quân đội hoặc các lực lượng hành pháp. Các tính năng an toàn giúp Fast trở thành một trong những loại vũ khí không sát thương hiệu quả nhất. Chiến sấm điện. Nói đến những vũ khí uy lực không gây sát thương nhưng ai cũng phải sợ, chúng ta không nên bỏ qua sấm điện. Một loại súng được nông dân Israel chế tạo nhằm xua đuổi những con chim phá hoại mùa màng. Tuy nhiên, thiết bị này được cải biến để trở thành vũ khí hữu hiệu chống lại con người. Vậy điều gì đã làm nó trở nên đáng sợ như vậy? Trong điều kiện thời tiết ổn định, sấm điện có khả năng gây choáng với mục tiêu trong phạm vi 100 m, nhưng nó có thể giết chết hoặc gây tổn thương vĩnh viễn tới những người đứng trong phạm vi dưới 10 m. Về phương thức hoạt động, Thunder Generator kết hợp một hỗn hợp khí ga và không khí để tạo ra vụ nổ có âm thanh cực lớn giống tiếng sấm. Nó tạo ra sóng xung kích di chuyển với vận tốc 2.000 m trên giây. Những tiếng nổ được tạo ra liên tiếp trong thời gian ngắn, khiến uy lực của sấm điện trở nên vượt trội, giúp nó trở thành một trong những vũ khí không gây sát thương hiệu quả nhất thế giới. Súng phun keo. Thay vì nhả đạn, người ta chế tạo ra những khẩu súng với khả năng phun keo. Nghe tên gọi cứ tưởng như một loại đồ chơi thông thường. Vì vậy có thể nhiều bạn sẽ thắc mắc, uy lực của nó sẽ như thế nào mà chúng tôi xếp chúng vào danh sách hôm nay? Sự khiếp sợ của đối tượng phạm tội khi nhìn thấy khẩu súng độc đáo này là bởi nó có khả năng phun ra lớp bọt dính, nhưng chúng đông cứng rất nhanh và bạn sẽ trở thành bức tượng sáp ngay lập tức. Vậy theo bạn, nó như thế đã đáng sợ chưa? Thành phần của nó gồm một bình chứa bọt dính dạng lỏng và ống phóng, giúp lớp bọt bám chính xác vào mục tiêu. Ngay sau khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài, lớp bọt dính sẽ cứng nhanh chóng, khiến nạn nhân không thể di chuyển. Lớp bọt bám rất chắc nên nó thực sự là ác mộng đối với các nạn nhân. Khẩu súng này ra đời vào những năm 1990 của thế kỷ trước, nhưng không được sử dụng nhiều. Lực lượng lính thủy đánh bộ, quân đội Mỹ từng dùng chúng tại các chiến dịch đặc biệt ở Somalia. Trọng pháo XM1063. Trọng pháo XM1063 là một dự án bí mật mà quân đội Mỹ đang phát triển nhằm ngăn chặn kẻ thù thay vì bắn ra loại đạn có khả năng sát thương. XM1063 bắn ra đầu đạn có khả năng tách thành 152 mảnh nhỏ hơn ngay sau khi chạm mặt đất, nhưng mảnh ấy sẽ giải phóng một hợp chất hóa học nhằm ngăn chặn kẻ thù tiến công. Hiện tại, quân đội Mỹ chưa công bố những thông tin cơ bản nhất về XM1063 ngoài sự tồn tại của nó. Các chuyên gia quân sự suy đoán loại chất hóa học mà các mảnh đạn phun ra có thể là hơi cay hoặc các hóa chất mà người ta thường dùng để giải tán đám đông. Dù bắn ra vật liệu gì, XM1063 vẫn sẽ thu hút sự chú ý của giới chuyên môn khi chúng xuất hiện trên chiến trường. 6. Lựu đạn cao su Steamboat là một loại lựu đạn được sử dụng hiệu quả trong trường hợp bạo loạn xảy ra trong các nhà tù hoặc giải tán những đám đông quá kích. Lựu đạn cao su Steamboat giống như tên gọi của nó, loại vũ khí này không cho thấy sự nguy hiểm vì chúng không có khả năng gây sát thương như các loại lựu đạn thông thường. Tuy nhiên đây là loại khắc tinh của những phần tử nổi loạn trong các đám đông. Bởi khi quả lựu đạn nổ, nó sẽ giải phóng rất nhiều viên bi cao su ra các phía. Vỏ lựu đạn mẹ cũng được làm từ vỏ cao su nên nó không gây chết người. Tuy nhiên, hàng trăm viên bi bắn ra với tốc độ nhanh có thể gây ra những vết bầm tím khủng khiếp.
Ngoài ra, tiếng nổ của lựu đạn cũng gây choáng, khiến những kẻ quá khích tạm thời mất kiểm soát. Chính vì vậy mà nó thuộc loại vũ khí không gây sát thương nhưng lại cực kỳ uy lực mà ai cũng phải sợ. 5. Bút chiến thuật. Trong điều kiện bình thường, nó có thể dùng để viết, nhưng khi đụng chuyện thì nó biến thành một loại vũ khí hữu hiệu thậm chí là đáng sợ. Nhìn bề ngoài, bút chiến thuật trông giống hệt những dụng cụ viết chữ thông thường, thế nhưng trong trường hợp người sử dụng bị tấn công, nó sẽ trở thành loại vũ khí đơn giản nhưng hiệu quả vô cùng. Các bạn đừng nghĩ nó nhỏ sẽ chẳng làm được gì nhé, nhỏ nhưng có vỏ đấy. Do chiếc bút được cấu thành từ kim loại cứng nên nó dễ dàng đập vỡ kính, xuyên thủng những vật liệu dày. Ngoài ra nó cũng có chức năng viết như một bút bình thường. Tuy nhiên nhiều người cho rằng bút chiến thuật không phải vũ khí không sát thương bởi nó có thể gây ra những vết thương nghiêm trọng, bởi chúng cứng, nhọn, có thể làm rách da, gãy xương hay tổn hại các dây thần kinh. Thậm chí nó có thể gây ra thương tật vĩnh viễn cho mục tiêu. Bốn. Xe dẹp loạn Toma. Đây là loại vũ khí để làm cho không ít người phải kinh hãi dù rằng nó sẽ không làm bạn sứt mẻ miếng thịt nào. Không chỉ đối với những phần tử quá khích trong các cuộc biểu tình ở Thổ Nhĩ Kỳ, Toma là thiết bị đáng sợ bậc nhất đối với đám đông nổi loạn. Chiếc xe được bọc thép, trang bị kính chống đạn, cùng vòi rồng phun nước công suất mạnh, điều khiển từ trong buồng lái. Tấm kim loại lớn ở mũi xe giúp nó dễ dàng hất tung những chướng ngại vật trên đường khi thực hiện nhiệm vụ. Toma có khối lượng 5 tấn và mang theo đến 10.000 lít nước. Vòi rồng nắp xe có thể di chuyển linh hoạt, tia nước mạnh do nó phóng ra dễ dàng quật ngã những kẻ quá khích. Ngoài ra, chiếc xe cũng có khả năng nhả hơi cay để giải tán những người vây quanh nó. Buồng lái kiến giúp tài xế hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi loại khí này. Ba. Rào chắn xung điện taser. Đây là một trong những loại siêu vũ khí sở hữu công nghệ tương lai của Mỹ và chắc chắn loại vũ khí này không tầm thường chút nào đâu nhé. Với tối thiểu 6 bộ tạo xung điện trên mỗi rào chắn, thiết bị này tạo ra xung điện mạnh, giúp nó ngăn chặn những kẻ cố tình tiến vào khu vực được bảo vệ. Hệ thống này có khả năng khiến hàng chục người đang tiếp xúc với nhau gục ngã cùng lúc khi tiếp xúc rào chắn. Ngã gục thôi chứ không chết bạn nhé. Vì thế mà nó được đánh giá là loại vũ khí phi sát thương nhưng đạt hiệu quả vô cùng. Do mỗi rào chắn xung điện khá nhỏ nên người ta có thể sắp xếp nhiều bộ phận cùng nhau nhằm tăng hiệu quả ngăn cản. Tuy nhiên, tầm hoạt động của hệ thống chỉ đạt 7,6 m, khiến nó không thể giải tán đám đông. Các nhà chức trách chỉ sử dụng xung điện taser để bảo vệ những địa điểm quan trọng và nó khá hữu hiệu trong nỗ lực ngăn chặn những phần tử quá khích. 2. Arma 100. Đây là một loại súng không gây chết người nhưng có thể hạ gục bạn một cách nhanh chóng bằng cách làm cho bạn đau đớn và mất khả năng chiến đấu. Chắc các bạn đang muốn biết đó là loại súng nào. Loại vũ khí này có tên là Arma 100. Đây là loại súng đặc biệt chuyên dụng cho các lực lượng thực thi pháp luật. Và nó đáng sợ như thế nào? Theo đánh giá, Arma 100 dễ sử dụng hơn những khẩu súng lục với đạn thật và khả năng sát thương cao. Viên đạn phóng ra từ Arma 100 nhờ lực đẩy, nhưng nó vẫn có thể hạ gục mục tiêu trong phạm vi 6 m nhờ lực va đập cực mạnh của viên đạn. Nạn nhân sẽ tê liệt ngay lập tức nếu bị viên đạn bắn trúng ở cự ly gần. Lực va đập mạnh không tê liệt mới là lạ. Nó không gây chết người mà chỉ khiến nạn nhân đau đớn. Vì thế, chúng phù hợp với nhu cầu tự vệ của các hộ gia đình và lực lượng hành pháp trước các phần tử quá khích. Một. Súng phản lực JPX Jet Protector. Thoạt nhìn, nó chỉ giống như một khẩu súng điện cầm tay phải không các bạn? Nhưng chớ xem thường nó, nếu có dịp trải nghiệm uy lực của nó, chắc chắn bạn sẽ không muốn lặp lại điều đó lần hai. Với vẻ bề ngoài giống một khẩu súng lục, JPX Jet Protector có 2 khoang chứa đạn, cho phép nó bắn 2 lần trước khi nạp đạn và thay vì nhả đạn đồng. Khẩu súng chỉ thổi hơi nóng vào mục tiêu, nhưng mọi thứ không đơn giản đâu nhé. Bởi làn hơi phóng ra từ súng với vận tốc 430 km/h giúp khẩu súng dễ dàng hạ gục đối phương nhưng không đe dọa tính mạng nạn nhân. Phạm vi tấn công của súng xa hơn các loại súng điện, nó có thể hạ mục tiêu ở khoảng cách 6,5 m. Ngoài ra bạn có thể lắp thêm thiết bị ngắm bắn bằng tia laser để tăng khả năng mục tiêu. Các bạn có muốn sở hữu một khẩu súng JPX Jet Protector để tự vệ không nào? Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy thú vị thì hãy ủng hộ cho chúng mình bằng cách like và share video cho nhiều người cùng xem. Và đừng quên đăng ký theo dõi kênh Thế giới hôm nay để cập nhật những video mới nhất của chúng tôi một cách nhanh nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại!